Rồi khi chúng ta dưỡng cây dừa bonsai thì chúng ta dưỡng cái rễ nè, cái gốc nè. Đưa cây dừa bonsai vào chừng thì chúng ta có thể quyết định được dáng cao hoặc là dáng thấp. Những cái này là mọi người thấy không? Chúng ta cắt sát vô luôn, cắt hết những cái bẹ khô mà chúng ta đã cắt bỏ. Mọi người cứ nghĩ là sát vô cái bẹ này, sát vô cái bẹ này nè, nhưng mà không phải nha mọi người. Mọi người phải cắt sát. Mến chào cô chú anh chị mình trở lại với kênh Bonsai Dừa Quang Linh ha. Thì hôm nay cũng thể theo lời yêu cầu của một số cô chú anh chị đã gọi điện hỏi Linh. Thì hôm trước thì Linh có phát hành một cái clip hướng dẫn cô chú anh chị mình cách đưa cây dừa bonsai vào dáng như thế nào. Thì có một số cô chú anh chị cũng chưa hiểu lắm. Thì hôm nay Linh sẽ làm lại và nói rõ hơn cái cách để đưa cây dừa bonsai của chúng ta vào dáng để chúng ta dưỡng, lấy bộ lá lùng lực đều nhau đẹp để chúng ta vô chậu chơi. Hôm nay thì Linh chọn một cái cây này để cho cô chú anh chị mình quan sát để dễ hiểu hơn ha. Rồi ngay sau đây xin mời tất cả cô chú anh chị mình cùng theo dõi. Linh sẽ quay cận vô cái gốc để cho cô chú anh chị mình theo dõi rõ hơn, chi tiết hơn để cô chú anh chị mình thực hành trên cây bonsai của mình ha. Khi chúng ta muốn đưa cây dừa bonsai chúng ta vào chừng để chúng ta dưỡng lấy lá nè, rồi lấy cái dáng lá nó đều nhau, rồi bắt đầu là chúng ta đưa vô chậu. Đó, hôm trước thì Linh cũng có nói nhưng mà có một số cô chú anh chị chưa hiểu. Rồi khi chúng ta dưỡng cây dừa bonsai thì chúng ta dưỡng cái rễ nè, cái gốc nè trước. Đó, để nuôi cái thân cái gốc cái thân của nó nè, cái gốc của nó nè và cái rễ của nó trước, rồi xong xuôi là chúng ta thấy ok rồi thì chúng ta mới bắt đầu đưa nó vào dáng, để chúng ta dưỡng lấy cái bộ lá. Đó, lấy cái bộ lá đồng đều, cuốn lá đồng đều, lá đồng đều ha mọi người. Đó, như cây này hồi nãy mình quay toàn mọi người có thấy rồi đó, cây này hơi cao. Đó, khi chúng ta dưỡng được bộ rễ gốc ok rồi, chúng ta đưa cây dừa bonsai vào chừng thì chúng ta có thể quyết định được dáng cao hoặc là dáng thấp ha mọi người. Ta thích dáng cao thì ta xử lý cho nó cao, còn chúng ta thích dáng thấp thì xử lý cho nó thấp. Đó, rồi cách đưa vào chừng là để cho cây dừa chúng ta không phát triển lên vượt mất kiểm soát, là tức là vượt qua cái độ cao mình muốn, cái tông mình muốn chơi. Đó, cho nên là chúng ta khi làm được cây dừa như thế này thì mọi người dọn cái gốc ha, mọi người nhớ dọn cái gốc nè. Đó, mọi người không cần phải dọn từ dưới này lên luôn nữa. Đó, cái này là lên hướng dẫn mọi người nè, là làm để cho cây dừa nó lùng lại mà chúng ta còn nuôi được cái bộ đế. Từ từ chúng ta cắt sau cái bộ đế càng già. Cái này nó mục ra nè, mấy cái này mục ra nó đẹp hơn, còn chúng ta cắt sớm quá cũng không đẹp mấy đâu mọi người. Đó, chúng ta chỉ cần cắt trên đây thôi, cắt hết những cái bẹ khô mà chúng ta đã cắt bỏ đi trong quá trình nuôi cây, nuôi cái gốc và cái rễ này. Đó, mọi người thấy cái cây dừa này thì cái gốc khá là to đúng nha mọi người nè. Đó, chúng ta chỉ cần cắt ở trên đây thôi. Rồi cô chú anh chị mình chú ý ha. Đó, chị cắt làm sao để cho những cái những cái bẹ nè trước chúng ta cắt nó khô lại nè, nó sát hết mức có thể dưới những cái bẹ này ha, những cái bẹ này. Rồi đó, chúng ta cắt như thế, bên đây thì cũng cắt như vậy luôn. Đây nè, chúng ta dùng cái lưỡi dao cắt xuống đây cho nó sát luôn nè. Đó, nó sát vô như thế này. Chúng ta cần dọn trên thôi, dưới kia thì từ từ chúng ta dọn. Rồi những cái này nè mọi người thấy không, chúng ta cắt sát vô luôn, sát vô cái bẹ để tạo điều kiện cho cái bẹ này nè nó bung ra, rồi mấy cái bẹ bên trong nó cũng sẽ bung ra. Còn chúng ta để cái này nó cứ kìm hãm, nó cứ chịu lại, cái bẹ này nó không bung ra vậy được mọi người. Chúng ta cứ cắt sát vô. Đó, mọi người sợ bị dính thẹo thì mọi người dùng cái lưỡi dao như vậy nè. Đó, cắt từ trong bên trong ra nè, để nhẹ nè, kéo xuống cắt ra nè. Cái dao này của Linh cắt mấy gài chưa thay lưỡi cho nên nó hơi lục rồi. Đó, mọi người thấy là mọi người cứ cắt vậy ha. Rồi khi chúng ta xử lý xong cái bộ đế đó, rồi chúng ta bắt đầu là xử lý tới cái bẹ lá. Đó,
xử lý tới cái bẹ lá và những cái ôm này ha. Thì để cây dừa của chúng ta bung ra mà những cái đọt non sau này nó không phát triển cao hơn những cái lá chững bên ngoài thì mọi người hãy cắt sát xuống đây, sát hết mức có thể dưới này để cho cái bộ lá nó bung ra. Nó hôm trước người Linh cũng có nói mà một số cô chú anh chị nói là chúng ta cắt xuống mà để 2-3 ngày nó phát triển lên là do cô chú anh chị mình nó cắt nó mới tới chỗ này nè, ví dụ như đây nè, nó cắt mới tới đây thôi là mọi người cứ nghĩ là sát vô cái bẹ này, nè, nhưng mà không phải nha mọi người phải cắt sát xuống dưới này, quẹo qua đây, từ đây quẹo qua đây, sát xuống đây nè, đó vậy nó mới đúng ha. Đó rồi chúng ta tiến hành cắt nè, từ đây xéo xuống đây nè, mọi người nhìn kỹ cái đường dao nè, sát dưới đây nè, từ đây nè, chừa lại chút xí thôi, đó chút xí thôi. Thì Linh thường nói với mọi người là lúc nào chúng ta phải cắt chừa lại một ít, cắt bất cứ cái ở trong hay ngoài đều chừa lại một ít, thì chúng ta chừa lại một ít nó già rồi chúng ta cắt tiếp, chứ để cắt sát quá có khi nó vô nó ảnh hưởng tới cái cổ hổ non ở bên trong là cái cây bị mất sức đó mọi người. Đó chừa lại một chút như thế này nè, mọi người thấy không, rất là đơn giản. Thì cứ cắt sẵn xuống là coi như là cái bẹ này không còn ôm cái đọt bên trong này nè, nè, chúng ta cắt bên đây và bên kia nữa thì hai bên thì coi như cái bẹ này là độc lập rồi nè, nó không còn dính dáng tới cái bên đây nữa, bên trong này nữa, là nó không ôm thì cái đọt bên trong nó sẽ không cao lên. Đó mọi người nên nhớ cái điều đó, lúc nào chúng ta cắt thì cũng vậy hết, để bên trong nó cắt như thế thì nó không ôm bên trong thì nó sẽ không tạo điều kiện cho cái đọt non bên trong nó lên cao. Rồi sau khi chúng ta đã cắt bên đây rồi thì chúng ta tiến hành cắt bên đây luôn. Bên đây thì mà mọi người lòn cây viết vô, mọi người cắt, nếu mà cái lá bên ngoài của chúng ta ok thì chúng ta để luôn, còn như cái lá này là Linh xử nó luôn, cắt bỏ cái lá này luôn ha. Ta cắt bỏ lá này luôn là chúng ta bắt đầu lấy cái dáng, là cái lá nào mà chúng ta thấy không ổn thì chúng ta cứ loại đi ha. Rồi mọi người nhớ cắt ngang vô nè, cắt ngang vô như thế này, ngang vô nè, đó ngang vô như thế này, chừa làm ít như thế này ha. Rồi bên trong này rất là nó lòi ra nè, chúng ta cắt dễ hơn nè ha. Cái này hồi trưa Linh đã cắt một đoạn rồi Linh nhớ ra để làm clip lại cho mọi người nè, cái cây này để mọi người dễ hiểu, tại vì cái bẹ này nè nó mọc còn dư lên nè. Đó rồi chúng ta cứ cắt từ đây cắt dài xuống đây, quẹo đây một chút rồi cắt bỏ vậy thôi. Mọi người sợ bị thẹo á, mọi người để lên trên nè, cắt xéo xuống như nè, lặn nhẹ cái dao ra, cắt xéo xuống, nó dễ đứt lắm đó. Còn nếu chúng ta không sợ thì chúng ta cắt như thế này, nhẹ nhàng cái dao, nhẹ nhàng rồi lấy cái bẹ ra rồi. Đó ok, rất là đơn giản nè. Bên trong này nè mọi người thấy rõ hơn nè. Nói chung là mọi người muốn cái cây chúng ta lùng giữ dáng hoài đẹp để chúng ta chơi thì chúng ta cắt bất cứ cái bẹ nào thì chúng ta cũng phải cắt hết cái áo ôm này, cái áo này nè, từ đây nè nó ôm qua bên kia nè để nó tạo điều kiện cho cái đọt này lên nè. Đó mọi người thấy không, còn cái bẹ bên ngoài thì nó ôm nguyên cái cụm này lên nè. Đó còn cái bẹ này nó ôm nguyên cái cụm bên trong này lên. Mọi người nên nhớ cái quy luật là nó gì, thì mọi người cứ cắt xuống. Rồi nếu mà những cái bẹ bên trong thì mọi người cố gắng lặn cây viết, lặn cây dao vô bên trong để cắt bỏ hết, cố gắng hết mức có thể thì cái cây của chúng ta nó sẽ không ôm, nó sẽ không lên những cái đọt non sau này, nó sẽ không lên cao nữa. Đó chúng ta cắt như thế này. Rồi ở đây là cắt kỹ thuật hình tam giác nè, hồi bữa Linh có nói rồi nè. Rồi cắt xuống đây rồi chúng ta cắt nha. Đó chừa lại một ít già rồi chúng ta xử lý tiếp, chỗ này non lắm đừng có nên cắt nữa. Rồi bên kia, bên đây thì chúng ta cắt rồi nãy nè. Đó còn những cái bẹ bên trong nhỏ nhỏ này nè, những cái ôm còn sót lại nè, chúng ta lặn nhẹ cái dao vô. Đó lặn nhẹ cái dao vô, chúng ta cắt đứt rồi chúng ta lấy ra thôi nè, rất là đơn giản ha. Rồi bên đây cũng thấy. Đó Linh quay thì mấy góc mọi người không thấy,
Nếu mọi người ngồi ở ngoài cắt thì mọi người nhìn bằng mắt thường, lặn lặn cái dao vô dễ lắm. Rồi chúng ta cắt hết như thế này đó, thì cái cây nó, cái đọt bên trong nó sẽ không phát triển nữa mọi người, không, cái đọt bên trong nó sẽ không phát triển nữa. Rồi tiếp tục trong đây là chúng ta cắt nữa đó. Một hồi sẽ có Linh sẽ nói cho mọi người cái kỹ thuật để chúng ta chơi dán thấp hay là dán cao. Rồi bên trong này chúng ta cắt xuống đó, ta cũng cắt xuống luôn, tùy mọi người, tùy mọi người muốn nó cao thì mọi người cắt nè. Cái này để bây giờ là Linh nói từ cái bè này luôn cho mọi người dễ hiểu kỹ thuật cao hay là thấp. Nếu mọi người muốn chơi tông cao thì mọi người cắt phân nửa thôi, để cho cái đọt này nè, cái đọt này nè, cái đọt này nè nó phát triển lên một chút nữa là chơi cái tông cao như cái cây ban đầu mọi người thấy hồi nãy Linh quay toàn đó, là mọi người thấy đó. Đó, còn cái này là Linh muốn cho nó lùn lại một chút thì chúng ta cắt xuống luôn. Muốn lùn thì phải cắt sâu đó, kỹ thuật là như vậy. Mọi người muốn cây lùn thì phải cắt sâu vô, là cắt sâu xuống. Mọi người muốn cây lùn thì phải cắt sâu xuống, cẩn thận lấy hết những cái bẹ, những cái bẹ có thể lấy được bên trong ra, để cái cây nó, cái đọt bên trong nó không còn dướng díu gì hết, nó không còn dướng díu gì hết, nó sẽ lùn lại mọi người. Đó, rồi chúng ta cắt thẳng xuống tới đây luôn nè. Rồi chúng ta bắt đầu dưỡng nè, cắt thẳng xuống tới đây luôn là chúng ta nè, chiều lên một chút xíu thôi, về bữa già chúng ta cắt tiếp nữa, cái này quá non rồi. Rồi chúng ta bắt đầu dưỡng từ cái đọt này nè. Rồi ở đây là mới mấu chốt quyết định nè. Đó, kéo này ra cho nó bung ra. Đó, chúng ta đừng quá hấp tấp cắt bỏ những cái bẹ này nha, mặc dù cho cái bẹ này xấu nè, mà chúng ta đừng có nên cắt sớm để cho cái gốc nó phát triển lên, để cái bẹ này thật là già cắt là cái gốc của chúng ta nó không bị teo nhiều, nó vừa nó đẹp hơn. Rồi cái này là quyết định nè, nó quyết định cây dừa chúng ta sau này nó lùn hay cao là do cắt cái đọt này nè. Đó, mà không phải cây nào cũng phải cắt cái đọt này nghe mọi người ví dụ cho mọi người dễ hiểu thôi, để mọi người tận dụng thực hành trên cây dừa của mình. Lý thuyết thì Linh nói ở đây thì nó khác, và Linh cũng tận dụng ở trên một cây dừa khác, những cây dừa nó mọc khác nhau, cho nên là mọi người tích góp cái lại cái kinh nghiệm để mọi người nhìn bằng mắt thường. Mọi người nhìn bằng mắt thường thì mọi người quyết định cho tông thấp hay tông cao cho cây dừa của chúng ta, chứ không phải là cắt như Linh là chừa 3 cái lá bên ngoài rồi cái đọt bên trong là cắt như vậy nha. Có khi cái đọt bên trong này nó mới mọc có chút xíu là mọi người không cắt vậy được, còn cái đọt này nó mọc hơi cao mọi người. Đó là tức là cái nách lá nó là Linh đoán là nó nằm ngay đây rồi nè, là nó dài hơn một cây viết. Cây dao của Linh là từ cái mũi dao này luôn nè, cho nên là sau này cái lá nó sẽ ra dài, mà Linh muốn nó lùn lại thì Linh thích làm mini thôi. Lùn lại thì chúng ta cắt xuống tầm ngang đây. Rồi chúng ta cắt xuống tầm ngang đây để cho cái cọng của cái lá này, cái cọng là cái này nè mọi người, cái cọng của cái lá non này nó lú lên lòi cái nách lá ra. Rồi lúc đó là bắt đầu là chúng ta mới vô công cuộc xử lý để tạo dáng cho cây dừa bonsai. Là sau này chúng ta bỏ 1, 2, 3, 4 cái lá này đi, 4 cái lá này bỏ đi hết, chỉ dưỡng cái lá này thôi. Còn nếu mà chúng ta chơi tông cao thì chúng ta có thể giữ lại những cái lá này, nếu nó đẹp thì chúng ta sau này giữ luôn, còn nếu không đẹp sau này chúng ta cắt bỏ. Như cái lá này xấu nè, đó thì chúng ta không phải cắt bỏ thôi ha, rất là đơn giản thôi mọi người. Thì cái chốt yếu ở đây là mọi người cắt làm sao cho nó sát xuống nè, nó sát xuống cái cổ nè, nó sát xuống cái cổ dừa. Đó là cái gốc nè, nó sát xuống cái gốc cổ của cây dừa nè. Những cái bẹ bên trong là mọi người lặn cây viết như thế này nè. Nếu mọi người còn dưỡng những cái bẹ bên ngoài thì mọi người lặn cây viết vô bên trong, mọi người cố gắng lấy từ từ ra cho nó sát hết giống như những cái bẹ bên ngoài, thì cái cây của chúng ta nó sẽ lùn, nó sẽ đẹp ha mọi người. Đó, rất là đơn giản thôi. Có một số cô chú anh chị hiểu nhầm, tại vì có gọi điện hỏi Linh là Linh biết hiểu nhầm rồi. Tức là mọi người hiểu lầm là cắt đây qua đây, có người thì cắt từ đây qua đây,
tức là hiểu lầm là cắt xéo qua là cho nó sát với cái bẹ này, sát với cái bẹ này á, để cho nó lùng nó không đúng. Đó, cho nên Linh làm cái clip này nói trên một cái cây khác, một trường hợp khác, để cho cô chú anh chị mình dễ hiểu hơn. Để khi cô chú anh chị mình hiểu rồi thì nhìn bất cứ cây dừa nào cũng xử lý được hết trơn, rất là đơn giản. Đó, ví dụ như cô chú hiểu được cái cách giải của một cái bài toán thì đó, thì đề cho ra như thế nào thì cái cách giải vòng vòng thì nó cũng ra kết quả như vậy. Là nhiều cái cách giải, nhiều cái cách giải khác nhau, chúng ta cũng có một cái thành quả. Nó giống như cây dừa này thì đó, nhiều cái cách cắt khác nhau, mỗi cây dừa là nó khác nhau, cây dừa nào nó cũng không giống cây dừa nào hết trơn mọi người. Đó, thì chúng ta cắt thì chúng ta chú ý để ý, có khi lấy cái bẹ này rồi có khi cắt cái bẹ này thấp, cái bẹ này cao, một cái đọt non như thế nào chúng ta chú ý để chúng ta canh làm sao cho cây dừa chúng ta nó đẹp, nó đều với nhau, nó mới vô chuẩn bonsai để cho chúng ta chơi nó mới đẹp ha. Rồi rất là đơn giản thôi, clip này ngắn chỉ vậy thôi mọi người. Nãy giờ Linh nói để cho cô chú hiểu, nếu mà cô chú anh chị không hiểu nữa thì cứ để lại bình luận bên phần bình luận video hoặc là alo cho Linh qua Zalo, số điện thoại gì đó. Rồi xin chúc tất cả cô chú anh chị mình sẽ làm ra những tác phẩm dừa bonsai đẹp để chúng ta chơi, để trưng trong phòng khách, trong nhà để đón tài lộc cho gia chủ chơi dừa bonsai ha. Rồi xin chào tạm biệt mọi người, hẹn gặp mọi người trong những clip về dừa bonsai trên kênh Bonsai Dừa Quảng Linh của mình nha.